Trung Bộ Công Việt Nam. Thành phố buồn nằm nghe khói tỏ, đường quanh co quyện gấp. Thành phố nào lắm ăn xin, nhưng phải ngồi lớn hơn đường. Thành phố nào nhìn qua thấy quải, toàn ăn xin rồi tới ăn mày. Người xin ăn lê lớn bên đường, hết trong nhà rồi bò vô công viên. Lớn bên đường ở đâu cũng xin. Một sáng nào nhớ không em, ngày chủ nhật ngày của đôi mình. Thành phố buồn nằm nghe khói tỏ, đường quanh co quyện gấp không xa. Quỳ đàn tay nghe nắng chan hòa, áo xanh nhẹ tàn hồng môi em. Mắt em buồn trong sương chiều ai thấy đẹp hơn. Bà con bác thương tình ủng hộ cho anh em chúng tôi. Không có ai cho là cho. Dẫn đâu, dẫn đâu? Dẫn đâu chứ mà là. Đi tính kinh chung cho vui. Đi không? Đi. Mình đi. Tính kinh về thất nghiệp. Trời ơi, đó điện thoại luôn kìa. Đây nha. Thành phố nào lắm ăn xin, nhiều ăn mài ngồi lết bên đường. Thành phố nào nhìn qua thấy ngoại, toàn ăn xin rồi giới ăn mày. Người xin ăn lê lên bên đường, hết trong nhà rồi bò vô công viên. Đứng bên đường ở đâu cũng xin. Rồi từ đó âm thầm anh tiếc thương đời, đau buồn anh khóc chi vui. Anh về gom góp kỷ niệm tìm vui. Được rồi, đây đủ rồi đấy ca. Ôi à. Nè, đi xin mà được điện thoại luôn là ghê không? Lắc nhiều ra ngoài kia chắc được xe hơi. Thôi góp vui thôi nha. Rồi, cảm ơn mọi người. Để subscribe, chia sẻ, đăng ký kênh Câu Thông Việt Nam. Chúc các bạn có một ngày vui vẻ, bye bye. Đi tiếp đại ca, lẹ đi. Trời ơi. Chỗ này làm ăn được. Chỗ này làm ăn được, lẹ đi. Chưa quên, cho ngõ đi thỉnh kinh nữa đi. Chuyển địa bàn. Rồi, bye bye các bạn nè. Bắt tay, bắt tay nha mọi người. Cho ngõ đi thỉnh kinh nữa đi. Câu Ngõ Thông Việt Nam. Bye bye. Trời ơi. Đâu lại nè, hôm nay mà mặc đồ mới nè mọi người. Đẹp ấy, đẹp không? Đẹp cực kỳ. Chụp bồ lên kỷ niệm nhé. Thank you.